Trong tập 17 của Tinh Thần Biến, Tần Vũ và các huynh đệ quyết định đi tìm kiếm huyễn linh kính dưới đáy biển và việc Đoan Mộc Ngọc đột phá thần vương khiến thần giới náo động. Tần Vũ và Đoan Mộc quyết định hành động riêng rẽ vì biết rằng nếu cùng nhau tìm được huyễn linh kính, chắc chắn sẽ xảy ra tranh chấp. Ba huynh đệ Tần Vũ bắt đầu tìm kiếm dưới đáy biển. Hầu Phí phàn nàn rằng thần thức hoạt động kém hiệu quả dưới biển, còn Tần Vũ thì dùng năng lực không gian để quan sát. Họ nhanh chóng phát hiện một phủ đệ, nhưng Chu Hiển đã có mặt ở đó cùng đồng bọn và họ không thể mở được cánh cửa. Tần Vũ tiến đến, dùng đao khí nước dọn sạch thực vật trên cửa, lộ ra một chiếc gương. Chu Hiển tưởng đó là huyễn linh kính nên cố mang đi nhưng không thể. Tần Vũ chỉ âm thầm quan sát. Sau đó, hắn vung tay dọn sạch toàn bộ cây cối phủ lên phủ đệ, lộ ra một kiến trúc được cấu tạo hoàn toàn từ gương, khiến Chu Hiển tức giận vì bị trêu đùa. Đoan Mộc Ngọc cũng vừa đến và không ai biết cách nào để vào. Bất ngờ, cửa phủ đệ tự động mở, lộ ra một hành lang khiến cả ba đều thấy kỳ lạ vì phủ đệ bao năm chưa từng mở. Dù thấy hành lang nhưng không ai dám bước vào. Chu Hiển bất ngờ hét lớn rằng không có gì đáng sợ rồi trực tiếp bước vào. Đoan Mộc Ngọc cười, nói Chu Hiển có thần khí không gian nên gặp nguy hiểm có thể trốn vào đó và đợi cha đến cứu. Tần Vũ hiểu rằng nếu không phải thần vương đích thân ra tay thì sẽ không gặp nguy hiểm lớn, nên cùng Đoan Mộc Ngọc tiến vào. Cánh cửa lập tức đóng lại. Tần Vũ, Hắc Vũ và Hầu Phí quan sát xung quanh, còn Đoan Mộc Ngọc quay đầu lại. Trong lòng, Tần Vũ nghi ngờ chủ đảo Dịch Phong đang âm mưu gì. Hắn nói với Hắc Vũ và Hầu Phí nếu có nguy hiểm sẽ đưa họ vào Tân Vũ trụ, rồi tiếp tục đi sâu vào. Bên trong phủ đệ tối om, chỉ có vài minh châu phát ra ánh sáng xanh nhạt. Họ tiến vào hậu điện lớn nhất, nơi chứa hơn vạn chiếc gương đủ loại. Hầu Phí rối rắm vì không biết đâu là huyễn linh kính. Tần Vũ dùng năng lực không gian phát hiện có 99,999 chiếc gương, cái nào cũng gần như giống hệt nhau. Hắn biết huyễn linh kính chắc chắn có đặc điểm riêng nhưng không thể nhận ra bằng không gian lực. Con số 99,999 cũng khiến hắn nghi ngờ. Đột nhiên, Tần Vũ nghe thấy tiếng Đoan Mộc Ngọc gọi Tiểu Song từ xa và phát hiện thần thức yếu ớt từ nhiều hướng đang thẩm thấu vào đầu Đoan Mộc. Sóng này tuy yếu nhưng có thể liên quan đến huyễn linh kính, vì nó có khả năng ảnh hưởng đến tâm trí. Tần Vũ nghi huyễn linh kính đang ở gần Đoan Mộc. Ngay lúc đó, sóng thần thức bất ngờ bao phủ toàn bộ hậu điện và thẩm thấu vào đầu Tần Vũ, khiến cảnh vật biến thành thánh điện Bắc Cực với 13 thần vương hội tụ. Dù biết đây là ảo cảnh, nhưng mọi thứ quá chân thực khiến hắn khó phân biệt. Hắn biết có thể dùng không gian lực để thoát ra, nhưng lại không nỡ rời đi. Trong ảo cảnh, Thánh Hoàng Bắc Cực Giang Phàm tuyên bố gả con gái cho Tần Vũ, khiến hắn xúc động. Hắn trải qua những tình huống vô cùng thực tế, được tôn vinh, tổ chức hôn lễ với Lập Nhi, sống hạnh phúc và có con, đặt tên con là Tần Tư. Tuy nhiên, ảo cảnh bất ngờ thay đổi và Bắc Cực Thánh Hoàng tuyên bố Chu Hiển mới là phu quân của Lập Nhi. Điều này khiến Tần Vũ phẫn nộ. Dù biết đó chỉ là giả, nhưng cuối cùng hắn vẫn phải dùng linh hồn chi lực phá vỡ ảo cảnh để quay trở lại hậu điện của phủ đệ dưới đáy biển. Tần Vũ nhận ra mọi thứ đều do huyễn linh kính tạo nên. Dù biết là hư ảo, nhưng cảm giác trong ảo cảnh lại vô cùng chân thực, khiến hắn vừa phẫn nộ vừa không nỡ rời đi. Hắn cảm thán sự kỳ diệu của huyễn linh kính, nó có thể khiến người ta trải nghiệm những điều ước chưa thành, cảm nhận niềm vui hay nỗi đau như thật. Ảo cảnh bắt nguồn từ linh hồn, ngay cả thượng bộ thiên thần cũng khó mà kháng cự. Sau đó, Hầu Phí, Chu Hiển và những người khác lần lượt tỉnh lại, nhưng Đoan Mộc Ngọc lại mãi không tỉnh khiến mọi người ngạc nhiên. Tần Vũ đoán rằng trải nghiệm tình cảm của Đoan Mộc Ngọc có thể phức tạp hơn, khiến hắn chìm sâu hơn trong ảo cảnh. Đột nhiên, Tần Vũ cảm nhận được biến động dữ dội xung quanh phủ đệ dưới đáy biển. Hắn lập tức dùng không gian chi lực bao trùm toàn bộ phủ đệ và vùng biển xung quanh, phát hiện một xoáy nước khổng lồ đang hình thành tại trung tâm phủ đệ. Vùng biển quanh quần đảo Nam Dã cũng bắt đầu cuộn trào. Hàng trăm thiên thần lập tức bày ra cấm chế để ngăn nước biển dữ dội. Trên trời, mây lành bảy màu tụ lại, sấm sét vang rền, nhưng lực lượng không gian của Tần Vũ chỉ có thể cảm nhận biến hóa dưới đáy biển, không thấy rõ tình hình phía trên. Phủ đệ bắt đầu chấn động như bị một loại lực lượng thần bí tác động. Đột nhiên, toàn bộ phủ đệ biến mất. Tần Vũ và mọi người kinh ngạc khi thấy phủ đệ bay lên không trung, rồi nhanh chóng thu nhỏ lại thành một chiếc gương cỡ bàn tay, rơi vào tay của Dịch Phong. Ánh mắt Dịch Phong chăm chú nhìn Đoan Mộc Ngọc, như thể đặc biệt quan tâm tới hắn. Hầu Phí cảm thán, thì ra phủ đệ đó chính là huyễn linh kính. Tần Vũ, Chu Hiển và những người khác cũng nhận ra huyễn linh kính mà họ tìm kiếm lại ở ngay trước mắt, chỉ là được ngụy trang quá tinh vi. Tần Vũ hiểu ra lý do Dịch Phong vẫn âm thầm theo dõi, bởi huyễn linh kính vốn là vật của hắn. Ban đầu Tần Vũ nghĩ biến động dữ dội là do Dịch Phong gây nên, nhưng lập tức nhận ra hiện tượng đó có thể liên quan đến Đoan Mộc Ngọc. Hắn kinh ngạc phát hiện khí tức linh hồn của Đoan Mộc Ngọc đã hòa làm một với không gian thần giới, tựa như đã vượt qua chướng ngại cuối cùng để đạt tới cảnh giới thần vương. Đoan Mộc Ngọc mở mắt, ánh nhìn trong suốt và cảm tạ Dịch Phong. Ngẩng đầu nhìn trời, thấy dị tượng mây lành bảy màu cùng sấm sét, hắn hiểu rằng đây là dấu hiệu khi thần vương mới ra đời. Mỉm cười gật đầu với Tần Vũ, Chu Hiển và mọi người, Đoan Mộc Ngọc truyền tống cả nhóm từ đáy biển lên không trung. Chu Hiển kinh ngạc thốt lên không tin nổi, "Đoan Mộc Ngọc, ngươi đã trở thành thần vương rồi sao?" Đoan Mộc Ngọc mỉm cười xác nhận,
khiến Chu Hiển không khỏi chua xót trong lòng. Trên trời, mây lành bảy sắc cuồn cuộn, sấm sét vang dội, đó chính là dị tượng khi thần vương xuất hiện. Dịch Phong trao lại huyễn linh kính cho Đoan Mộc Ngọc, nói rằng hắn đã hoàn toàn vượt qua quá trình rèn luyện linh hồn, xứng đáng sở hữu bảo vật này. Sau khi nhận lấy, Đoan Mộc Ngọc cảm ơn Dịch Phong và Dịch Phong cũng rời đi. Tần Vũ lúc này mới hiểu, việc Dịch Phong để họ vào phủ đệ chính là một thử thách xem ai có thể vượt qua hoàn toàn sự rèn luyện linh hồn. Cuối cùng, Đoan Mộc Ngọc là người thành công, còn Tần Vũ thì lại không chịu nổi cảnh Lập Nhi và Chu Hiển ở bên nhau nên đã rời khỏi ảo cảnh sớm. Sau cùng, Đoan Mộc Ngọc bình ổn dị tượng dưới đáy biển và bầu trời, rồi cũng rời đi không để lại dấu vết. Hầu Phí cảm thán năng lực thần vương thật phi phàm, trong khi Hắc Vũ thì lo lắng không biết Đoan Mộc Ngọc có còn tham gia cuộc tuyển chọn phò mã hay không. Tần Vũ suy đoán rằng sau khi trở thành thần vương, Đoan Mộc Ngọc có lẽ sẽ không tham gia tuyển phò mã nữa, nhưng trong lòng vẫn không dám chắc. Chu Hiển vì chuyện đó mà bị tổn thương, hừ lạnh một tiếng rồi rời đi cùng tùy tùng. Tin tức về một thần vương mới nhanh chóng lan truyền khắp thần giới, chính là Đoan Mộc Ngọc, một trong 18 người tham gia tuyển chọn phò mã. Sự kiện này khiến Thánh Hoàng Bắc Cực Giang Phàm cũng âm thầm tính toán, nếu Đoan Mộc Ngọc vẫn tiếp tục tham gia, đó vừa là cơ hội lớn, vừa là mối đe dọa tiềm ẩn. Trong thần giới, sự ra đời của một thần vương là vô cùng hiếm gặp, thường phải mất hàng nghìn tỷ năm mới có một người. Ba huynh đệ Tần Vũ tụ họp uống rượu trong Phiêu Vân phủ tại thành Phiêu Tuyết Bắc Cực. Hầu Phí lo lắng nếu Đoan Mộc Ngọc trở thành thần vương thì vẫn có thể tham gia tuyển phò mã, thậm chí trở thành phu quân của Khương Lập. Nhưng Tần Vũ khẳng định anh chỉ tham gia tuyển chọn để không làm khó Lập Nhi, và nếu kết quả cuối cùng là anh và nàng chia xa, anh sẽ không chấp nhận, thậm chí không ngại chiến đấu với cả thần vương. Tần Vũ dự định tận dụng hơn 9 năm còn lại để luyện khí cho Hầu Phí và Hắc Vũ, tin tưởng rằng với lượng lớn huyền hoàng chi khí hiện có, anh có thể luyện ra vũ khí không thua gì Hồng Mông Linh Bảo hạng nhất. Khi hỏi yêu cầu từ hai huynh đệ, họ chỉ cần loại tương tự như vũ khí ban đầu. Tần Vũ tự tin rằng họ sẽ sớm thấy sự lợi hại của vũ khí mới, và cả ba đều rất phấn khích. Anh dự định dành 2 năm để luyện khí, thời gian còn lại sẽ chuẩn bị món quà thứ hai. Nằm trên bãi cỏ sau vườn Phiêu Vân phủ, Tần Vũ suy nghĩ về món quà thứ hai, một phủ đệ có thể bao trùm cả thần giới, kết hợp hoàn mỹ giữa luyện khí và trận pháp, phức tạp hơn cả thiên thần khí thượng phẩm. Anh kỳ vọng cao, không chỉ mạnh về công năng mà còn phải có vẻ ngoài tự nhiên như trời sinh, hoàn mỹ không tì vết. Đúng lúc ấy, tiếng của Phúc Bá vang lên, cắt đứt dòng suy nghĩ. Chủ nhân, thần vương Đoan Mộc Ngọc đang chờ ngoài cửa. Tần Vũ ngạc nhiên khi biết Đoan Mộc Ngọc không dùng thần thông mà đứng chờ ngoài phủ, thể hiện sự khiêm tốn dù đã là thần vương. Anh lập tức đứng dậy ra tận cổng nghênh đón. Trên đường đi, anh suy nghĩ về lý do Đoan Mộc Ngọc đến thăm, đặc biệt là việc liệu anh ta còn định tham gia tuyển phò mã nữa không. Từ xa, Tần Vũ thấy Đoan Mộc Ngọc cùng hai tùy tùng khoanh tay đứng chờ với vẻ mặt ung dung. Tần Vũ tiến tới chào hỏi vui vẻ, được Đoan Mộc Ngọc mỉm cười đáp lại. Anh ra hiệu cho lính gác cho hai tùy tùng vào cùng, rồi bày tỏ lòng khâm phục và khen ngợi Đoan Mộc Ngọc đã nhanh chóng trở thành thần vương. Sau một lúc trò chuyện, Đoan Mộc Ngọc đưa huyễn linh kính cho Tần Vũ, nói rằng anh sẽ không tham gia tuyển phò mã nữa vì giờ đã là thần vương. Anh mong Tần Vũ thành công, vì chỉ có Tần Vũ thật lòng yêu Khương Lập và sẵn sàng hy sinh tất cả vì nàng. Tần Vũ nhận lấy huyễn linh kính, cảm ơn và nói rằng mình nợ một ân tình. Đoan Mộc Ngọc cho biết sẽ đến Thánh điện Bắc Cực để trực tiếp thông báo với Giang Phàm việc mình rút khỏi tuyển chọn. Tần Vũ hiểu ý và tin rằng Giang Phàm sẽ tôn trọng quyết định ấy. Vậy là toàn bộ video đến đây là hết rồi. Nếu bạn cảm thấy video này hay, hãy nhớ nhấn thích và đăng ký kênh. Đừng quên bật chuông thông báo để không bỏ lỡ video mới nhất nhé. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Tạm biệt.